Orchard Hill đã gần hoàn thiện phần mặt ngoài, khu vực hồ bơi và các tầng tiện ích cũng đã hiện diện rõ ràng hơn. Orchard 2 bắt đầu khoác lên màu nâu đỏ terracotta đặc trưng, trong khi Welcome Back ngay phía dưới cũng dần hoàn thiện. Orchard Grand tiếp tục bứt tốc lên tới tầng 15, đặc biệt là một phương án mới của tuyến metro thành phố mới Bình Dương Suối Tiên đang đề xuất vị trí ga F2 nằm ngay gần phân khu này. Ở giai đoạn 2, Orchard Mansion đã bước vào chặng hoàn thiện cuối, còn Orchard Collection thì đang rầm rộ ép cọc, đồng thời Coastal Gallery cũng sẽ chuẩn bị tháo dỡ để nhường mặt bằng thi công. Tại The Orchard, sau gần 1 năm đã có thông báo làm sổ và rõ ràng hiện tại xuất hiện một căn đơn lập có mức giá quá hấp dẫn. Hi, xin chào mọi người, chào mừng anh chị đã quay trở lại với kênh Duyên Bùa Realty. Trong video ngày hôm nay, Duyên sẽ tổng hợp nhanh những thay đổi đáng chú ý nhất tại dự án Sycamore Bình Dương trong nửa cuối tháng 8 2026 này nha. Đầu tiên vẫn là The Orchard, nhưng lần này Duyên sẽ không nói nhiều về tiến độ xây dựng nữa, bởi khu này đã bàn giao được gần 1 năm rồi, cư dân đã bắt đầu về ở, công tác vận hành cũng dần ổn định và ngày càng có nhiều căn thi công nội thất. Ngày 20 tháng 7 vừa rồi thì nhiều khách hàng cũng đã nhận được thông báo đóng tiền 5% cuối để chủ đầu tư tiến hành làm sổ đồng loạt. Như vậy, cột mốc pháp lý quan trọng nhất tại đây cũng sắp đạt được. Câu chuyện đáng quan tâm tại The Orchard bây giờ chủ yếu nằm ở rõ ràng cực lại và chính sách bán hàng. Hiện khách hàng vẫn có thể lựa chọn phương án thanh toán chuẩn để lấy mức chiết khấu tốt nhất, phương án vay ngân hàng có hỗ trợ lãi suất hoặc là lịch thanh toán đặc biệt để kéo giãn dòng tiền sang cuối năm 2027 tùy theo từng căn. Trong rõ hàng, Duyên đang cập nhật căn đáng chú ý nhất là căn đơn lập DV107. Căn này có diện tích đất là 195 m2 đất, tổng giá là 18 tỷ 269. Điểm đáng nói là mức giá này chỉ nhỉnh hơn một số căn song lập trong rõ hàng chỉ khoảng 900 triệu mà thôi. Nói một cách công bằng, 18 tỷ 269 này không phải là một con số nhỏ, nhưng nếu đặt trong mặt bằng giá của The Orchard và so với những căn song lập The Orchard còn lại, hay thậm chí là những căn đơn lập Mansion đối diện, thì căn này là một sự lựa chọn quá hấp dẫn. Chuyển sang phân khu căn hộ Orchard Hill, nhìn từ góc máy flycam, anh chị có thể thấy phần lớn mặt ngoài có 2 tòa tháp đã được sơn hoàn thiện. Khu vực hồ bơi, khối đế và các tầng tiện ích cũng đã hiện diện rõ hơn rất là nhiều so với lần cập nhật trước đó. Orchard Hill dự kiến sẽ bàn giao vào cuối năm nay. Đây là một cột mốc rất được khách hàng chờ đợi, bởi Hill không chỉ là phân khu căn hộ đầu tiên của Sycamore mà còn có khả năng đưa một lượng cư dân khá lớn về ở trong cùng một thời điểm. Cá nhân Duyên thấy phần facade của Hill khá hiện đại, còn khu vực hồ bơi thì được xử lý tương đối chỉnh chu. Phần tiện ích bên trong hiện chưa thể nhìn thấy, nhưng nhìn cách Capitaland đã hoàn thiện The Orchard và The Canopy, ít nhất là khách hàng cũng có cơ sở để kỳ vọng vào chất lượng phần tiện ích của Hill, cũng như là những phân khu căn hộ tiếp theo. Kế tiếp là Orchard 2. Phân khu này đã bắt đầu sơn mặt ngoài, màu nâu đỏ terracotta hiện đã xuất hiện khá rõ trên những mái vòm ở phần phía trên tòa nhà. Duyên rất thích tông màu này. Nó giúp tòa nhà không bị đơn điệu giống như nhiều khu căn hộ thông thường, nhưng vẫn giữ được cảm giác hiện đại, chứ không bị quá sặc sỡ hoặc là tạo cảm giác rẻ tiền. Đây cũng là phân khu duy nhất của Sycamore có tiện ích ở sân thượng. Một thay đổi rất đáng chú ý là Welcome Back ngay phía dưới 2 hiện đã thành hình rõ ràng. Cây xanh, đường dạo và các cụm tiện ích đã hoàn thiện khá nhiều. Trong đó, khu sân chơi thú cưng nằm ngay gần tòa nhà. Welcome Back cũng có thể xem là một phần bonus dành cho những căn chụp 3, 4, 5 của 2. Tiếp theo là Orchard Grand, phân khu căn hộ cao tầng cuối cùng của giai đoạn 1. Hiện công trình đã thi công lên đến tầng 15. So với thời điểm cuối tháng 6 mới ở khoảng tầng 7, thì chỉ trong gần 2 tháng, Grand đã lên thêm khoảng 8 tầng. Tuyến metro số 1 thành phố mới Bình Dương Suối Tiên hiện đang trong quá trình khảo sát và hoàn thiện phương án. Theo phương án Duyên mới được cập nhật, vị trí ga S2 mới được đề xuất sát với Orchard Grand, ngay khu vực đã thực hiện khoan khảo sát địa chất. Nếu phương án này được thông qua, thì đây là một lợi thế rất lớn cho cư dân Orchard Grand, vì khoảng cách từ căn hộ đến ga metro và công viên trung tâm sẽ cực kỳ gần. Theo quan điểm cá nhân của Duyên, vị trí này cũng khá là hợp lý, vì nằm giữa hai cụm cư dân lớn của thành phố mới là Soga Garden và Sycamore. Bước sang giai đoạn 2 là Orchard Mansion. Nhìn từ trên cao, phần lớn 94 căn dinh thự đã gần như hoàn thiện mặt ngoài. Các tuyến đường, cụm công viên và cảnh quan bên trong cũng đã hiện diện rất rõ. Một số căn vẫn còn dàn giáo, vật liệu xây dựng và phần sân vườn đang được tiếp tục hoàn thiện để chuẩn bị bàn giao. Với mốc bàn giao dự kiến vào quý tư năm nay, nhìn từ tiến độ bên ngoài thì khả năng bám đúng kế hoạch hiện tại là khá cao. Một thay đổi mà khách hàng đi xem thực tế cần lưu ý là chủ đầu tư đã xây tường bịt lối tham quan cũ dẫn trực tiếp đến 3 căn nhà mẫu.
Hiện khách hàng sẽ được di chuyển bằng xe điện qua cổng chính đi xuyên qua nội khu thực tế để đến khu nhà mẫu. Theo Duyên thì cách này còn hay hơn vì trước khi xem nhà mẫu, khách hàng sẽ nhìn trực tiếp tiến độ, cảm nhận nội khu và cảnh quan thực tế của Object Mansion. Mặc dù là dự án dự kiến hoàn thiện vào cuối năm 2026, nhưng đa phần khách hàng trước đây lựa chọn loại thanh toán siêu đặc biệt nên sẽ nhận nhà vào cuối năm 2027. Vừa qua thì chủ đầu tư đã mở lại loại thanh toán này cho 5 căn đầu tiên của Object Mansion. Với phương án này, khách hàng chỉ cần chuẩn bị 20% đến thời điểm nhận nhà cuối năm 2027, phần còn lại được kéo giãn khá xa nên phù hợp với anh chị muốn sở hữu dòng sản phẩm thấp tầng cao cấp nhưng chưa muốn dồn quá nhiều dòng tiền trong năm nay. Và cuối cùng là Object Collection. Sau đợt mở bán cuối tháng 6 với chính sách bán hàng khá tốt, khách hàng hiện đã hoàn tất ký thỏa thuận ký quỹ online. Quy trình của Collection cũng tương tự như Object Grand, khách hàng ký thỏa thuận ký quỹ bằng chữ ký điện tử trước, đến giai đoạn ký hợp đồng mua bán sẽ thực hiện bằng bản giấy. Trong ngày mở bán, CapitaLand đã đưa ra thị trường khoảng 800 căn thuộc các tháp A, B, D và tháp C1. Theo rõ ràng Duyên cập nhật tại thời điểm thực hiện video này, số lượng hiện tại còn khoảng vài chục căn mà thôi. Ngoài công trường, hoạt động thi công cũng đang diễn ra khá là nhộn nhịp. Các máy áp cọc của một lượng lớn cọc bê tông cũng đã được đưa vào công trường. Một thay đổi có lẽ nhiều anh chị sẽ hơi tiếc là khu Sale Gallery hiện tại cũng đang chuẩn bị tháo dỡ trong tháng 8 sau khoảng 2 năm hoạt động để nhường toàn bộ mặt bằng cho Object Collection. Đây vẫn đang là một trong những nhà điều hành có quy mô lớn và được đầu tư đẹp nhất tại khu vực Bình Dương cũ. Nhưng cuối cùng thì Sale Gallery cũng phải nhường chỗ để phân khu tiếp theo được triển khai thôi. Khi khu vực nhà điều hành được giải phóng xong, phần cọc hoàn tất, lúc đó CapitaLand mới có thể chuyển sang giai đoạn đào hầm. Collection có một tầng hầm liên thông giữa 4 lốc để cung cấp cho cư dân một tỷ lệ slot đổ xe lên tới 80%, có thể nói là cao nhất khu vực hiện tại. Đó là toàn bộ những thay đổi đáng chú ý tại Sycamore trong tháng 8 năm 2026. Duyên sẽ tiếp tục theo sát công trường và cập nhật đến anh chị trong những video tiếp theo. Nếu anh chị cần kiểm tra rõ hàng, chính sách thanh toán hoặc là muốn tham quan thực tế dự án, có thể liên hệ với Duyên qua số hotline 0922 160 888. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.